xanh suy cho cùng không chỉ nằm trong chiến lược hay quảng cáo, mà công nghệ là vốn là quan trọng nhất của tất cả con người chúng ta. Và quý vị đang hướng tới một thị trường luôn tạo thành công như thế nào? Chia sẻ cho chúng tôi thông qua fanpage. Chia sẻ cho chúng tôi thông qua fanpage. Chia sẻ cho chúng tôi thông qua fanpage. Anh trai mê lần blue Việt Nam nhá. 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 Ok. Oh my PC, bro, HDBaseN là ngon luôn. HDBaseN là ngon luôn. Rồi. Work is a pain in the apps. My files. Hôm nay chúng ta sẽ xem video của cái đấng này nhá. Tôi không biết là Gọi xứng đáng, gọi hoa nở đón mùa xuân đổi mới. Một thùng bóng chi đấy là cái con không thì nó gọi là cái gì? Cái gọi thumbnail. All TV stations in Vietnam into the fascinating world of Vietnamese TV. From war programming, communist cartoons to bizarre and wonderful shows, this is the incredible story of a nation's history told through its TV screens. Vietnam today has one of the most controlled media landscapes in the world. Get comfortable. Has been turbulent. The modern saga started with French colonial rule in the 19th century, which spread resistance across the country. Nationalist Ho Chi Minh formed the Indochinese Communist Party in 1930. After World War II, he declared independence, but France fought back until its defeat in 1945. This split Vietnam into two: the communist North Vietnam and the US-backed capitalist South Vietnam. The Vietnam War, Brutality 3, Vietnam 3-Point War. By properly, Vietnam followed shortly, including TV in the 1970s and was 86. Đây, tôi cho thêm anh em một cái thông tin là cái truyền hình này là truyền hình ngày xưa của Ngụy, còn bây giờ là đài truyền hình Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh nha anh em. North Vietnam followed shortly afterwards in the 1970s and was aided by Cuba. After reunification, the Communist Party imposed unified state control. All media, including TV, became government-owned. Saigon TV morphed into Ho Chi Minh City Television. Always good to name a TV channel after yourself, while Vietnam Television, Sài Gòn làm gì không? Đến thế này đúng không anh em? TV broadcast nationally.
Today, over 200 channels exist and truyền hình 200 kênh truyền hình Hà Tĩnh, kênh truyền hình ra truyền hình địa phương, truyền hình cần, truyền hình thiết yếu, những cái truyền hình mà anh em mà có xem, anh em hay xem, anh em cần, anh em có xem thì cần xem, những cái đấy gọi là truyền hình thiết yếu. they are all state managed, serving as the party's voice with strict censor on TV. Let's do it. When you have the perfect response in your head, but your fingers can't keep up. We've all been there. Typing, deleting, retyping. Now I use Whisperflow. I just think out loud and it creates perfect formatted text on any Apple website. Whisperflow understood what I was trying to say and gave me the exact output I wanted. Check out the difference between this same sentence. TV was just much calmer in the 60s and 70s, wasn't it? So in order to tell this story, we have to first tell the story of South Vietnamese TV. Đồng chí được tín nhiệm giới thiệu đề cử ban chấp hành trung ương và các chức danh lãnh đạo khóa tới để đại hội 14 xem xét quyết định. Tổng Bí thư Tô Lâm xin cảm ơn các đồng chí trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã tin tưởng giao nhiệm vụ. 100% tàu cá trong cả nước đã được đăng ký, cập nhật cơ sở dữ liệu nghề cá quốc gia, kiểm soát Tôi có nên tua xử lý nghiêm. tôi nhanh không? Tâm gỡ thẻ vàng thủy sản của Ủy ban Tôi có nên châu Âu. tua đoạn này không anh em? Tôi xin cái bình luận. Trước diễn biến căng thẳng Một tí. trên biên giới Campuchia, Thái Lan, ASEAN kêu gọi hai nước cần kiềm chế tối đa, ngừng bắn và nối lại đối thoại, hướng tới ổn định khu vực. Thưa quý vị, sáng nay, hội nghị lần thứ 15 Ban chấp hành Trung ương Đảng Then, North Vietnamese hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra với sự đoàn kết thống nhất cao, chất lượng tốt. Tổng Bí thư Tô Lâm chủ trì. channel of his own. And in 1970, VOV, the voice of Vietnam, started broadcasting in the north. And its content was focused voice of Vietnam started broadcasting in the north. And its content was focused almost entirely on promoting communist values and North Vietnamese spirit during the war. The show you're watching now was one of the most early broadcasts, and it was shown repeatedly throughout the 1970s. This is No Song Nong Sa, a 1967 North Cái đấy đầu sóng ngọn gió nhưng mà tôi thằng heo tôi bật dịch xong là không tống đông what the đọc đi đọc. Vietnamese documentary that translates to At the Crest of the Waves. Filmed in 1965, this 20-minute black and white documentary follows ordinary fishermen braving US naval blockades, mines and aerial bombings just to bring food home. Với chúng tôi, biển cả chẳng còn gì bí hiểm. Biển Guys, this is an incredible documentary. It shows villagers turning nets into weapons and boats into fortresses to fight off US troops. This film became a symbol of North Vietnam's unbreakable spirit and was shown regularly on North Vietnamese TV and in particular on national holidays. tha lũ cướp này. Honestly, the footage in this is incredible, and even if you didn't have a TV screen, this was actually shown on mobile projection screens in fishing villages, factories and mines. For a generation growing up under
bombardment, this film wasn't just entertainment. It was proof that even civilians on the front line, ordinary fishermen, could fight and win the war. In fact, this was mandatory viewing in many communal settings, like village halls, military bases and workplaces. A common practice in North Vietnam to boost morale during the war. If you were alive in 1970s in North Vietnam, you saw this film hundreds and hundreds of times. Đế quốc Mỹ, bọn lái súng giàu sụ mà chưa thỏa lòng tham. This is Louis Thep Vĩnh Linh, another Louis the Feeling, what the hell bro? Đọc như hay hả thế? Tôi là Lũy Thép Vĩnh Linh. Vĩnh Linh là ngày xưa là bây giờ là của Quảng Trị, là chỗ mà hình như là có cái địa đạo ở đây. North Vietnamese documentary that was filmed in 1967 in the Vinh Linh district. It documents civilian life under constant US air and artillery attacks. The film is again incredible. It shows villagers farming in bomb craters, families and children living in underground bunkers, and the sustaining resistance through the Vinh Linh Moc Tunnel network. Again, the footage is breathtaking. Trương Thị Khuê, một cô thợ cấy giỏi, đã trở thành anh hùng đánh máy bay phản lực siêu âm Mỹ. Lực siêu Thị Khuê, một cô thợ cấy giỏi, đã trở thành anh hùng đánh máy bay phản lực siêu âm Mỹ. Đây để tôi dịch cho. Không. Hoặc. Tôi nói lại chắc là bởi vì ngày xưa là Trương Thị Khuê. làm việc với tinh thần trách nhiệm cao, đáp ứng sự tin cậy của Đảng và quân đội. Với tinh thần đó, tôi tuyên bố với mạng của mình từ hôm nay, chỉ với một chiếc điện thoại thông minh thì người tiêu dùng đã có thể tự mình kiểm tra nguồn gốc sản phẩm thông qua hệ thống truy xuất nguồn gốc tại địa chỉ Bùi Duy và Bộ Công Thương. Với Giang đang khai báo cập nhật thông tin gì đấy. về nguồn gốc nguyên liệu, quá trình sản xuất, lưu thông và phân phối sản phẩm theo chuẩn. Một cô thợ cấy giỏi, đã trở thành anh hùng đánh máy bay phản lực siêu âm Mỹ. This documentary is particularly poignant because its three cinematographers were killed in February 1968 when their vehicle was struck by US missiles. Local villagers managed to rescue their tapes from the wreckage, and this is the footage you're watching now. Pretty incredible, isn't it? This again was shown a lot on North Vietnamese TV in the early 70s, and in particular during national holidays and in educational programs. It remains a key archival record of North Vietnamese civilian resistance.
Okay, so I know this video has been pretty heavy on war stuff and propaganda, apart from the occasional dodgy opera broadcast in the south. At this point in these videos, I'm usually showing you early sitcoms and variety shows, but to be honest, there's none of that to show you. Almost all of the broadcasts up to 1975 in Vietnam was this stuff. Documentaries, newsreel, footage on wars. And, well, I guess this isn't surprising, given that this was a country that was at war for so long in its history. But the end is nigh, because after US troops withdrew and Saigon fell, the country was reunified under Ho Chi Minh, and as we enter the 1980s, we enter a new chapter in Vietnamese TV. Loving this ident. So, one of the most iconic and important shows made in the 1970s and 80s Wow. was this one. This is Ning Bong Rồi Việt Nam sau 1975. Đây. Cái gì Ninh Bông, what the Han Hoa, which translates to Little Cái gì Ninh Bông Hào, what the Flowers, and it's a children's variety show that was produced by Vietnam Television chương trình này ngày xưa là có phát, có, nhưng mà bây giờ được phát lại rồi, đổi tên thôi. Nhưng mà bây giờ anh em ngày xưa là bố mẹ mình, chắc là ngày xưa bố mẹ mình xem nhiều, tại vì lúc đấy là lúc đấy là kiểu là bị cấm vận nhiều nên là mình chỉ có những cái này để mà xem cũng hay, mà bây giờ đất nước mình được đỡ cấm vận rồi nên là mình cũng có nhiều sự lựa chọn, và từ đấy là khi mà cái này nó không phát rồi nói bây giờ mình không 25 là được. Ok. VTV. It first began children's Đây. Ôi. variety show that Nhung bông hoa HNO. was produced by Vietnam Television VTV. It first began as a 15 to 30 minute program airing at 7 p.m. directly before the evening news. Cái này sự thật. And it features songs, stories, games, animations, and educational segments. Let's watch a bit of it now. So, all of the episodes of Little Flowers kind of look the same. It pretty much features kids performing, or in this case pretending to. He's not actually hitting those, we can tell. And it's all designed to be very cultural, very wholesome, and to celebrate Vietnamese heritage. So while this show may not seem the most entertaining show, just watching some kids miming, it was hugely popular, and I guess that's because, well, firstly, it was one of the only children's shows there was in Vietnam, so you were going to watch it anyway, and also because if you were a kid, it was probably quite nice to see other kids on TV performing. I guess it kind of reminds me of Blue Peter in the UK, which I was also not a massive fan of. Mình đã đến Family and Children Services để mình thăm con Angel và Andy. Early 80s, and this show features an adult performing, and, well, look at this. So this guy's whole act is that he can make animal noises. No,
Have these kids not suffered enough without having to watch this? Về giao thông, hoạt động bức xúc bị tụt trôi như cầu Văn Môn, cầu Bạc Canh, cầu Hòa Bàng Nam Lưng, hiện hết 80 hộ dân, vẫn còn 150 chiếc cầu bị cô lập hoàn toàn. Việc sinh hoạt và sản xuất gặp rất nhiều. Như là loại gia cầm ở trong gia đình luôn. Right, shall we move on, because this guy does a whole 20 minutes of this. Bố mẹ mình xem phim Liên Xô, hoạt hình Liên Xô, vì nó là những phim Liên Xô. One of the great things about cartoons is that they often contain no dialogue, and this allowed Vietnam to import and show cartoons from across the Soviet Union. During the 70s and 80s, hundreds of Soviet cartoons became super popular in Vietnam. This one is called How the Cossacks Played Football, and it was made by a Ukrainian film studio. So this cartoon tells the story about the Cossacks on screen deciding that they want to win a football championship in England, and their journey of how they get prepared to conquer the English. So as a cartoon, this is really well made, it's funny, there's great animation, and it's well worth a watch. So after the Cossacks have beaten off several European countries, they finally arrive in England, where they play their final match to win the cup. Yes, in England we all play football wearing top hats. This is a great cartoon. It's been raining so much, the pitch has turned into a swimming pool, and they showed the scores on Big Ben. I love the creativity of this show. It's a fantastic cartoon, and I love the creativity of this show. It's a fantastic cartoon, and I can completely see why Vietnamese kids absolutely fell in love with Soviet cartoons. I can't emphasize just how important this show was away from a limit and community, patriotism, collectivism and national development, education and interestingly, TV dramas and soap operas didn't really exist in Vietnam until well into the 1990s. Didn't really exist in Vietnam until well into the 1990s. Now, this was because of several factors. There were technical constraints, as most broadcasts were live, there was economic hardship, but basically the communist government prioritised essential infrastructure over entertainment production. As you've seen so far in this video, TV was mostly created to emphasise ideological education, news and collectivist values, rather than producing pure escapist fiction as you would see in TV dramas and soap operas. However, the Vietnamese movie industry in the 1970s and 80s, the battlefield who returns to Hanoi and gets lost in the city. A local girl guides him through the streets, which helps him realise that his sacrifices that he's making during war are meaningful and that they protect peace and normal life for countless civilians. Throughout the series, the peaceful tranquility of city life is contrasted with the fighting. So this one... Đây là khi mà quân đội Việt Nam mình vào giải phóng một
Minh vào ngày 7 tháng 1979. Is actually a bit boring, and the propaganda from the government on this one was actually a bit too much on the nose, but it was groundbreaking because it was Vietnam's first TV drama that was filmed on videotape, and it was created with minimal resources. There were just 3 crew members, and their camera was donated by UNICEF and was originally intended for making educational family planning videos. Anyway, this show was massively successful, and it marked the dawn of significant Vietnamese TV production. And so we move on to the final part of this video in the 90s and the noughties, which is when TV really took off in Vietnam. I love these graphics. So, it was in the 1990s that Vietnam got its Chết rồi. Hồi không. Đài Tư liệu truyền hình Việt Nam 1 nếu như có đọc xem được video, có đọc xem được cái livestream này của em thì anh hãy được với em là em lấy video của anh là anh trai này lấy nha, không phải của em. very first TV quiz show. This is Onar Chunat, translated as Onar Chunat. Sunday at Home, and this was one of the first homegrown family game shows in Vietnam. So each week 2 families compete in fun practical challenges. The show included Vietnamese humour and real prizes that mattered in the early market economy years. So prizes people actually needed. Things like rice cookers, bicycles, fans and small cash sums. Chúng ta sẽ lần lượt làm quen với 3 gia đình và bây giờ thì sẽ là sự giới thiệu của gia đình số 2. So let's meet this morning's contestants and check out this guy desperately trying to control his child and keep him in shot. Thành viên thứ nhất đó là chồng tôi, anh Nguyễn Anh Tuấn. Năm nay anh 28 tuổi. Sở thích của anh là bóng đá, đọc báo và nghe ca nhạc. Yeah, let him go, mate. It's not going to work. So this show aired every Sunday morning and quickly became appointment viewing across Vietnam. The format is pretty question, and all of the questions revolve around a level and indicate whether it is true or false. Lúc này thì gia đình số 1 là có một ý kiến là mặt đỏ. Okay, so look, this is not the world's most exciting game show. Mark it the rate and rewarding of Another massively iconic game show is this one. This is Duleng Ding Olympia, translated as the road to Mount Olympia. And this theme tune is awesome. Oh life, flourish. Across Vietnam, compete. So this show is a high-intensity academic quiz show for 16-year-old high school students. So in each episode, 4 contestants from different provinces across Vietnam. Who is it? Bạn Vinh, không biết là bạn có hồi hộp không? Bạn chính là người lựa chọn đầu tiên. Bức ảnh trên chụp 2 nhà vật lý kiệt xuất đã có công đặt nền móng cho vật lý học hiện đại, đang quan sát chuyển động của một con quay. Người bên trái là Wolfgang Pauli, nhà vật lý người Áo. So the first round is general knowledge, and this question is saying the man on the right of this picture proposed the first model of quantum physics. Who is it? Answers in the comments, lads. I haven't got a clue. Xin mời bạn. Đó là nhà bác học Rutherford. Rutherford. Vâng, chúng ta đang nhìn thấy các bạn ở Thanh Hóa. Xin anh Thanh Tùng hãy
Mời các bạn ở Thanh Hóa sẽ cùng trả lời câu hỏi này. What's really nice about this show is you'll see from all of these cutaway shots that each of the contestants have their hometowns cheering them on. Đó chính là một câu trả lời hoàn toàn chính xác. Xin chúc mừng các đồng đội của bạn Nguyễn Thành Vinh. Và bạn đã giành được một phần thưởng của mình. Vị vua nào có hai con rể? Okay, so on to her question. This question says, which king had two son-in-laws who were both of the four immortals in which? Hey, and then at the end, ladies and gentlemen, this show is hugely important and is still today Vietnam's longest running and most prestigious quiz show. It instantly became a national institution, and in the late 1990s and 2000s, it inspired millions of students to study harder, turned provincial schools into local celebrities when they're shorthand for academic excellence. Entire towns would stop and watch their contestant. In dramatic graphics and interesting things, consumerism, or about winning big prizes. They were about family, about everyday knowledge, and academic art. Also, shows, of course, have a tad more capitalism thrown in. Và ở đâu trên khắp ruộng đồng gò bãi chẳng mang một dáng hình, một ao ước, một lối sống ông cha là đúc kết của nhà thơ nào. As we move to the final part of this video on modern TV in Vietnam, we're going to look at some of the biggest as season people never into or prime the competing in various coding-based challenges. No, this really is primetime entertainment. Today, TV YouTube. Although, it's worth bearing in mind as we end this video that TV news programme is this one, Poi Su, the flagship 7 PM bulletin on VTV1. First aired in the 1970s. This remains the primary source of daily news for millions and millions of households. All TV stations in Vietnam are either state-owned or under direct government supervision. There are no independent TV news channels. According to the 2025 Reporters Without Borders, and not any. The Ministry of Information and Communications licenses and monitors all broadcast. The Communist weekly guidance on permissive storing or years. In summary, Vietnam TV news operates under full state control.
the moonlight. My honey, I know. Sikalo, sikalo. Sikalo, sikalo. Mọi người thật tuyệt, tồn tại giữa nơi trần gian. Không, cháu xin lỗi đã, cháu sẽ không. Ôi không, cháu xin lỗi đã, cháu sẽ không phản động nữa. Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh muôn năm. Sorriso no ar, a festa começa, ninguém vai parar. Tấm thiệp mời trên băng, thời gian địa điểm rõ ràng, lại một đám mừng ở trong làng. Ngõ tình bỗng dừng tay hoang mang, rồi ngày cưới rộn ràng khắp vùng. Đỡ lát hơn mấy bữa trước rồi nha. Thôi thì tạm biệt anh em. Tôi đi học. Bye bye anh em. Bye. Goodbye. Mà làm mấy gì của người xem luôn. Tôi chào. Mất công.